nhỏ cái đi phòng á. Dạo. Có giao cô giáo được không? Cái này nè. Cái nhỏ. Cầm cầm không. Vậy tao cho chẳng tao mua 10 ký cái nhỏ riêng hả? Mua thêm 5 ký nữa, nửa lựa này ra 5 ký được. Ừ, 5 ký thôi. Ừ. Mày gọi mua tôm đó nhìn giùm đi. Chung với tôm kia luôn à. Chung với tôm nào? Vừa lựa ra chắc chết luôn á chứ. Bỏ vô sọt để đỡ cái thì không được á. Tôm này tôm gì? Tôm kia hồi nãy tắm nóc rồi đổ tôm vô thùng luôn, đổ bông xi luôn nha cả nhà. Tiêu hồng cá vô mấy bữa gà lái xe kia cái quên không biết đường lái nữa, tự nhiên đang lái cái quên không biết đường lái nào, tài xế kỳ cục vậy chứ, đang lái tự nhiên không nó điện tôi nói tao quên kịp lái xe rồi. Ồ cá tư tưởng nè, con chà bá luôn. Ô cháu má ơi, cá nhảy ủa có nhiêu đó hả, gọi về cá của người ta rồi, tưởng cá trong xe nữa chứ. Rồi. Cái này gì đây? Mực. Hết luôn hả vậy? Hết luôn. À, nước đá dập vô cá bổi. Rồi, cái này là gì? Cá bóng kèo hả? Cái cá bổi không? Thế cá kèo mở ra chi không? Một cái bóng bạn được cái gì chắc hoài đây. Một không đủ ha, cho tôi rút một. Ồ, cá bóng kèo. Phải không? Một cái là làm gì đó bị chết được. Còn mấy bữa y kèm về thịt nước ra. Cái gì đây? Để khô ở ngoài, để cho mọc. Đỡ bọc, đưa đỡ bọc. Đây, cá sạc gan. Cá sạc gan. Cái này mực mà qua. Này là dưới này cá biển. Cá bóng kèo, khó tiêu nha. Quá trời ngon luôn các bạn ơi, cá bông kèo quá ngon luôn. Này kêu sạc càng ra. Ừ, cái mặt Cà Mau nó kêu cá bổi. Cá bổi hả? Ừ. Ở xứ nào kêu cá bổi? Cà Mau. Cà Mau kêu cá bổi hả? Ừ, anh xứ Cà Mau kêu cá sạc, nó giờ mình chân chân. Còn Đồng Tháp với Vĩnh Long là kêu cá sạc gàng. Của cải muối mà đó. Cái muối mà mình kêu cả cá bấu. Cá bấu. Rồi, cá sạc gàng ướp nước đá luôn.
Nhà chợ kêu nó có biết không? Trời, ở kia ta sắp máu, nó ra sắp máu em nữa. Đây bạn có thật rằng con nào nó chà bá không nè. Bán cái đó, không bán mà để mà ăn hay chị bợ đây mà không bán. U, u, nè. Không đều anh ơi. Vợ của bà Dung bán không đều, có vợ chút con hẩm vợ bên bà Việt bán ha. Nó đều ghen cho anh nhỏ thì ghen hả? Con này con chà bá lửa của con như này. Con lấy đi là con được. Cá biển, cá biển. Đầu cá hồi. Đầu cá hồi. Cá. Rồi nước cá. Rồi nước đá bỏ vô tôm luôn. Rồi nước đá bỏ vô cá đuôi hồng luôn. Gì đây hết đây kia là mày cái gì đây kia đâu à, không bông thằng đỡ được nghĩ gì á. Rồi đâu nhà. Để ngày lên. Sang nước ra xe. Rồi cá thác lát cơm. Để nó đi. Không nghe lời nó. Sao nào không ghé ngoài chỗ kia cái hãng đó nãy tôi tắp nghe hãng á, bảo nó nhí đâu mua cá đây đâu.